trải nghiệm hái táo cuộc phiêu lưu thú vị. Chào các bạn. Mình vừa trải qua một cuộc phiêu lưu cực kỳ thú vị tại vườn táo chị Mười, nơi không chỉ có những trái táo ngọt ngào mà còn chứa đựng rất nhiều câu chuyện, tiếng cười và lòng nhân ái. Nếu bạn đang tìm kiếm một nơi để thư giãn, thoát khỏi sự ồn ào của thành phố, thì đây chắc chắn là điểm đến hoàn hảo, hành trình đến với thiên đường táo. Chúng mình bắt đầu hành trình từ Long Xuyên, chỉ cách khoảng 25 km, nhưng mỗi mét đường đi là một trải nghiệm ngập tràn sắc màu. Đoạn đường rời khỏi thành phố, trải dài qua những cánh đồng xanh mướt, bên đường là những hàng cao cao vút, như những người gác cổng chào đón chúng mình. Gió nhẹ lướt qua, mang theo hương thơm của đất trời và những âm thanh êm dịu từ tự nhiên. Càng đi gần đến vườn táo, khung cảnh càng trở nên nên thơ với những dải cây xanh và những ngọn đồi nhỏ, tạo nên bức tranh tuyệt đẹp giữa lòng quê hương. Mỗi cú va chạm của bánh xe trên con đường đất mịn màng lại tạo ra âm thanh vui tai, khiến mình cảm thấy phấn khởi hơn bao giờ hết. Chúng mình không chỉ đi đến một nơi để hái táo mà còn đang đến với một trải nghiệm không thể nào quên. Điểm đặc biệt ở đây là vườn táo rộng hơn 2.000 m², được trồng từ 4 năm trước và sau chỉ 8 tháng chăm sóc, cây đã bắt đầu đơm hoa kết trái. Những cây táo được trồng trên các luống bề ngang 4 m, với mương nước 1 m giữa các luống, tạo nên một không gian thoáng đãng và thuận tiện cho việc chăm sóc. Những cây táo leo trên giàn cao gần 1,9 m, với những trái táo trĩu nặng treo lủng lẳng, như đang vẫy tay mời gọi tụi mình đến hái, chăm sóc cây táo từ tâm tình. Khu vườn được bao bọc bằng lưới chống côn trùng, không chỉ bảo vệ trái cây khỏi sâu bọ mà còn giúp chị Mười có thể chăm sóc cây táo theo cách tự nhiên nhất. Điều khiến mình cảm thấy an tâm khi hái táo ở đây chính là sự tự nhiên trong phương pháp chăm sóc cây. Chị Mười không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, mà chỉ dùng thuốc tự pha chế từ ớt, tỏi, gừng và vôi trong tự nhiên. Phân bón được làm từ nước phù sa tự nhiên, giúp táo không chỉ tươi ngon mà còn an toàn tuyệt đối cho sức khỏe. Chị Mười từng chia sẻ, tôi nuôi cây như nuôi con vậy, mỗi ngày đều chăm chút. Cây cũng có tính cách riêng của nó, có đợt nắng nóng, trái táo còn biết cáu kỉnh, mà ra ít trái hơn cơ. Những câu chuyện hài hước này không chỉ khiến chúng mình cười vang mà còn tạo nên sự gắn kết với chị. Với những tâm tư mà chị dành cho từng cây táo. Hái táo, nghệ thuật và niềm vui. Khi bắt đầu hái táo, chị Mười dạy chúng mình rằng phải nhẹ nhàng và uyển chuyển, không được hái nhanh như hái sơ ri. Cứ một chùm táo chỉ nên hái 1-2 trái chín thôi. Chị ấy nói, mình nhớ rất rõ cảm giác hào hứng khi chạm vào những trái táo trĩu nặng trên cây, nhưng lại phải kiên nhẫn chọn lựa từng trái một cách cẩn thận. Việc này không chỉ đảm bảo rằng cây sẽ tiếp tục ra trái trong những mùa tiếp theo mà còn thể hiện sự tôn trọng đối với công sức chăm sóc mà chị Mười đã bỏ ra. Quá trình hái táo không chỉ đơn thuần là việc thu hoạch, mà còn là một nghệ thuật. Tụi mình cần phải chú ý đến từng trái táo, tìm những quả chín mọng và nhẹ nhàng lấy chúng mà không làm hỏng những trái khác. Trong lúc hái, chị Mười cũng không quên dặn dò, nhớ loại bỏ những trái hỏng nhé. Một trái hỏng có thể làm hỏng cả chùm. Điều này khiến mình nhận ra rằng việc chăm sóc cho cây trái cũng giống như việc chăm sóc cho cuộc sống của mình, cần phải biết lựa chọn và từ bỏ những điều không tốt. Mùa táo rộ và những kỷ niệm đáng nhớ. Khi mùa táo chín rộ, chị Mười thu hoạch được khoảng 50 kg táo mỗi ngày trong suốt 45 ngày. Đỉnh cao của chuyến đi chính là lúc mình được ăn táo ngay tại vườn, vừa giòn tan, vừa ngọt liệm, mà hương thơm thì chỉ muốn ăn thêm. Có lẽ đây chính là lý do khiến tụi mình luôn hỏi nhau, tại sao táo ở đây lại ngon thế nhỉ? Chị Mười cười tươi, vì trái cây được chăm sóc bằng cả tâm huyết, và được hái khi vừa chín tới, tươi ngon nhất. Chị Mười, tâm hồn của vườn táo.
Chị Mười không chỉ là người trồng táo mà còn là một tấm gương sáng về lòng nhân ái và sự mến khách. Chị luôn sẵn sàng giúp đỡ những người yếu thế trong cộng đồng, và nhờ vào những hành động đó, chị được mọi người yêu quý và kính trọng. Chị Mười là hình mẫu của một người phụ nữ mạnh mẽ, yêu thương và luôn tạo ra bầu không khí ấm áp, nơi mọi người có thể cảm thấy như ở nhà. Chị Mười không chỉ làm cho vườn táo trở nên nổi bật với những trái táo ngon lành, mà còn khiến mọi người cảm thấy ấm lòng với những hành động nhỏ bé đầy ý nghĩa của mình. Chính vì vậy, mỗi lần đến vườn, mình không chỉ hái táo mà còn được trải nghiệm những giá trị tốt đẹp của tình người. Bài học cuộc sống từ thiên nhiên. Từ chuyến đi này, mình đã rút ra được nhiều bài học quý giá từ thiên nhiên. Một trái táo ngọt không chỉ là thành quả của sự chăm sóc, mà còn là biểu tượng cho sự kiên nhẫn và nỗ lực không ngừng. Giống như cây táo phải vượt qua mưa nắng mới kết trái ngon, chúng ta cũng cần kiên trì và không ngại bỏ đi những điều không tốt đẹp để có được những thành quả ngọt ngào nhất. Vậy nên, nếu có dịp, các bạn nhất định phải ghé qua vườn táo chị Mười để trải nghiệm những phút giây vui nhộn, thú vị và đầy ý nghĩa nhé. Mình đảm bảo chuyến đi này sẽ để lại trong bạn những kỷ niệm khó quên, không chỉ vì táo ngon mà còn vì những câu chuyện hài hước và tình cảm ấm áp từ chị Mười. Trái tim xanh lá kết thúc một cuộc hành trình đầy ý nghĩa. Hãy nhớ rằng mỗi lần bạn thưởng thức một trái táo, không chỉ đơn thuần là vị ngọt mà còn là cả một hành trình dài, là sự chăm sóc, tình yêu thương mà chị Mười dành cho từng cây táo. Đến đây chúng tôi xin kết thúc bài viết để trải nghiệm hái táo tại vườn chị Mười. Xin chào và hẹn gặp lại ở những chuyến trải nghiệm đồng quê tiếp theo nhé.